Xin chào, sau đại dịch Covid-19, kinh tế nước ta đang có sự tăng trưởng dần trở lại. Việc vay tiền ngân hàng để đầu tư làm ăn kinh tế có chiều hướng tăng, bên cạnh các khoản vay tín chấp như vay tiêu dùng. Khoản vay với số tiền vay cao và thời hạn dài như vay mua nhà ở trở nên khó tiếp cận, khó khăn hơn khi các ngân hàng thương mại áp dụng bán bia kẹp lạc. Và câu chuyện vay tiền ngân hàng bị ép mua bảo hiểm nhân thọ đã trở thành một vấn nạn. Trong khi ngân hàng và bảo hiểm vui mừng, thì với nhiều khách hàng đây lại là nỗi đau khổ, bức xúc. Hôm nay chúng ta cùng bàn luận với nhau về vấn đề nhức nhối này nhé. Tâm lý chung những người đi vay tiền là muốn vay được tiền nhanh, thủ tục nhanh gọn không vướng mắc chỗ nào. Đã đi vay tiền rồi còn phải gánh thêm một khoản bảo hiểm nữa thực sự trở thành gánh nặng, không lấy làm vui vẻ. Ngoài những thủ tục cần thiết trong một bộ hồ sơ vay tiền thế chấp thông thường, người vay phải mua một gói bảo hiểm nhân thọ có giá trị từ 1,5 đến 3% số tiền của khoản muốn vay thì lúc đó mới được duyệt, mới được giải ngân. Gói bảo hiểm càng cao thì được giải ngân càng sớm. Ví dụ, bạn muốn vay một khoản để xây nhà trị giá 900 triệu chẳng hạn. Với mức gói bảo hiểm ngân hàng sẽ nói bạn mua gói bảo hiểm trị giá tương đương 3% tương đương 30 triệu. Đến đây các bạn thấy như thế nào? Rất bức xúc phải không? Cứ như mình đi mua xe vậy. Đã bỏ tiền túi ra mua xe, mua giá trị để được hưởng thụ rồi còn phải kẹp lạc bao nhiêu thứ như bảo hiểm thân vỏ 1 năm, phụ tùng khuyến mãi như dán kính, ốp viền, bọc da, trải sàn. Nhưng thực chất những cái được gọi là khuyến mãi cũng là tính giá trong đó cả. Với các nước ở châu Âu, bảo hiểm liên kết ngân hàng đã trở nên phổ biến và quan trọng. Do mức thu nhập của người dân bên nước họ ngày càng cao, việc triển khai trả lương qua thẻ, điều kiện hạ tầng công nghệ, trình độ nhận thức của cả người dân về ngân hàng và ngành bảo hiểm ngày càng được nâng lên và bán bảo hiểm qua ngân hàng trở thành một kênh phân phối bảo hiểm chính. Việc mua bảo hiểm cũng là một hình thức bảo hiểm giúp người vay trả nợ ngân hàng nếu mất khả năng thanh toán. Khi người vay gặp rủi ro bị tử vong hoặc tai nạn thương tật vĩnh viễn, công ty bảo hiểm sẽ thanh toán khoản dư nợ còn lại cho ngân hàng. Ngân hàng khuyến nghị khách hàng vay vốn tham gia bảo hiểm khoản vay dựa trên nhu cầu và khả năng tài chính của khách hàng, nhưng không bắt buộc. Phải chăng việc bán bảo hiểm là để tăng nguồn thu? Lý do các ngân hàng đưa ra. Ngày xưa các ngân hàng có nhiều khoản thu như tiền SMS Banking, tiền dịch vụ chuyển khoản trong mạng và ngoài mạng thì nay do cạnh tranh với các ngân hàng khác nên các dịch vụ đã vụ miễn phí và việc bán bảo hiểm cũng để bù lại một phần doanh thu. Ngoài ra do cuối năm 2022, Ngân hàng Nhà nước đang siết chặt room tín dụng. Vậy room tín dụng là gì? Room tín dụng đang là từ ngữ được sử dụng nhiều nhất trong các cuộc trò chuyện về tài chính. Bất cứ ai tiếp cận gói tín dụng, khoản vay đều sẽ nghe qua về thuật ngữ room tín dụng này. Room trong tiếng Anh ngoài nghĩa là căn phòng như bedroom, phòng ngủ, bedroom, phòng tắm, living room, phòng khách còn có nghĩa là phạm vi. Room tín dụng là thuật ngữ dùng trong lĩnh vực ngân hàng, được hiểu là hạn mức cho vay của ngân hàng dựa trên mức tăng trưởng tín dụng của toàn nền kinh tế. Ngân hàng Nhà nước sẽ phân phối tỷ lệ room tín dụng cho các ngân hàng thương mại trong nước tùy vào sức khỏe tài chính của các ngân hàng như hiệu quả quản lý tín dụng và chất lượng tín dụng. Nếu không áp dụng room tín dụng, tăng trưởng tín dụng rất có thể vượt quá khả năng dự trữ, cân đối vốn và khả năng quản lý của các ngân hàng thương mại, và mất khả năng thanh toán là hệ lụy lớn nhất. Như vậy, có thể hiểu rằng việc xây dựng luật room tín dụng nhằm mục đích kiểm soát từ sớm, từ xa tốc độ tăng trưởng và chất lượng tín dụng trong hệ thống ngân hàng. Room tín dụng đặt ra cũng nhằm mục đích giúp người đi vay kiểm soát khoản vay bởi chủ thể vay cũng có hạn mức vay nhất định, tránh rơi vào tình trạng không có khả năng thanh toán. Khi đã siết chặt room tín dụng, nhân viên của ngân hàng bị giao chỉ tiêu bán bảo hiểm cao. Để đạt được KPI, các nhân viên phụ trách hồ sơ vay thường tư vấn khách theo kiểu ép buộc mua bảo hiểm thì mới được hưởng lãi suất ưu đãi hoặc là giải ngân nhanh. Thực tế, hoạt động bảo hiểm liên kết ngân hàng hiện đang được nhiều ngân hàng thương mại thúc đẩy mạnh mẽ. Một số ngân hàng đã bắt tay với các doanh nghiệp bảo hiểm, ký kết những hợp đồng độc quyền về sản phẩm bảo hiểm trong hàng chục năm. Tuy khoản hoa hồng trong các thương vụ này không được công bố chính xác, nhưng các ngân hàng sau khi ký kết hợp tác với doanh nghiệp bảo hiểm đều ghi nhận hàng nghìn tỷ đồng lãi thuần từ hoạt động dịch ở ngay kỳ kế toán, sau đó nhờ khoản đại lý trả một lần liên quan đến sản phẩm bảo hiểm. Nhận trước hàng nghìn tỷ đồng hoa hồng có thể một trong những lý do khiến các ngân hàng thương mại đẩy mạnh hoạt động bán bảo hiểm tại ngân hàng.
Vì đã ký hợp đồng phân phối bảo hiểm trị giá cả nghìn tỷ đồng với các công ty bảo hiểm nên bên trên cứ giao chỉ tiêu xuống. Nếu không hoàn thành, sẽ ảnh hưởng đến xếp hạng thi đua cuối năm, lương thưởng giảm. Do đó phải tìm cách để bán đủ bảo hiểm. Vậy làm gì khi bị ngân hàng ép mua bảo hiểm? Pháp luật về kinh doanh bảo hiểm đã quy định các nguyên tắc, quyền, nghĩa vụ của các bên liên quan trong kinh doanh và khai thác bảo hiểm. Điều này nhằm bảo đảm việc tham gia bảo hiểm là tự nguyện trên cơ sở nhu cầu và khả năng tài chính của khách hàng. Ngân hàng Nhà nước đã thiết lập đường dây nóng để nắm bắt và xử lý kịp thời mọi phản ánh, kiến nghị của người dân và các cơ quan, doanh nghiệp liên quan đến hoạt động ngân hàng. Các bạn có thể lên Google để tra cứu số hotline nhé. Hy vọng qua video này các bạn có cái nhìn đúng đắn của việc vay tiền ép mua bảo hiểm. Do đó cần tìm hiểu kỹ ngân hàng uy tín trước khi vay. Và khi bị ngân hàng ép thì biết cách để xử lý hợp tình hợp lý để vay được tiền sớm nhất. Các bạn nhớ đăng ký, like và chia sẻ video. Xin chào và hẹn gặp lại!